Chào các anh chị. Thì bữa nay tôi nói tới những cái vấn đề gọi là nó hơi nhạy cảm một chút xíu. Để tôi dạy cái này cái. Nó hơi nhạy cảm một chút xíu mà nó mang cái tính đặc thù của phương Đông và phương Tây. Sắp tới qua châu Âu ở nên tập uống bia cho quen. Đối với người phương Tây á, thì là họ đa phần á, là họ mang cái chủ nghĩa gọi là duy vật. Còn đối với người phương Đông á, thì chủ yếu họ mang cái chủ nghĩa gọi là duy tâm. Người phương Tây họ duy vật á, không phải là họ ham tiền như các anh chị, không phải. Nhưng mà họ tin vào khoa học, họ tin vào những cái gì hiện hữu, họ tin vào những cái gì thực tế, chứ họ ít khi mà họ tin vô thần linh, họ tin vô những cái gì mông lung là họ ít tin lắm, họ tin vô cái thực tế hơn. Trừ khi nào những cái gì đó là đã được lý luận bằng nào, những cái gì đó là đã được lý luận bằng một cái biện pháp khoa học nào đó hoặc là một cái lý thuyết nào đó mà họ cảm thấy logic đó thì họ mới tin, chứ còn không thôi thì họ cũng không bao giờ tin vào vận may. Còn người phương Đông thì ngược lại, là họ tin vào vận may, họ tin vào những cái gì đó nó không có tồn tại, nó không tồn tại ngoài đời thực thôi, nhưng mà nó chỉ tồn tại trong đời sống tâm linh của người phương Đông. Ví như thường vào đầu mùa thi là để người ta thi đậu là người ta ăn chè đậu. Ở Việt Nam mình cũng vậy. Cái chè đậu đây nó thể hiện cho cái tính chất gọi là may mắn, là sẽ được đậu, sẽ được đổ cái kỳ thi đó. Còn người phương Tây thì ví như người phương Đông đi, họ tắm giấc tối, phải không? Là vì một ngày lao động họ mệt nhọc nên họ tắm giấc tối để mà gọi là thư giãn thoải mái gì đó. Còn người phương Tây là họ tắm buổi sáng, là trước khi họ đi làm đó là họ tắm. Hai cái khác nhau hoàn toàn các anh chị, mà cái tác dụng nó cũng khác nhau. Nghĩa là các anh chị tắm buổi sáng theo người phương Tây người ta quan niệm là để tận hưởng cuộc sống, tận hưởng một ngày làm việc. Còn tắm buổi tối là theo người phương Đông người ta quan niệm là tức là giống như mình giải lao cho một ngày làm việc mệt nhọc đó. Là nó khác nhau nha các anh chị, nó không giống nhau được đâu. Cái phần mà duy tâm duy vật này nghĩa là nó là cái cơ sở nền tảng của một cái xã hội, của một cái tôn giáo. Nếu mà cái tôn giáo nó ở phương Tây nó sẽ khác, còn khi mà ở phương Đông thì nó sẽ lại khác. Với như đạo Thiên Chúa thôi, đạo Tin Lành thôi. Khi mà ở Mỹ khác, ở Việt Nam khác, vẫn là đạo Thiên Chúa, vẫn là đạo Tin Lành, nhưng mà cái cách người ta tin tưởng nó khác, và cái cách người ta hành động nó cũng khác luôn, nó không giống được. Cái đó là theo hai trường phái duy tâm và duy vật. Và cái trường phái duy tâm và duy vật của tôi thì là chủ yếu nói về thực tế thôi. Và tôi luôn luôn đặt cái thực tế là cái hiện hữu, người ta nghĩ cái gì thì mình nói cái gì. Chứ tôi không phải am các mát, tức là tôi không có cắt đầu này tôi thêm chỗ kia, tôi không cần thiết phải làm chuyện đó. Tức là mình phải hiểu cái căn cơ của một cái xã hội trước khi mình muốn chỉnh sửa. Chứ không phải mình chỉnh sửa là mình bắt cái xã hội theo mình. Xã hội không bao giờ làm được chuyện đó. Đó là cái sai của ông Karl Marx. Mình không thể nào bắt xã hội làm theo mình được. Mình chỉ cần chỉnh thôi, mình chỉnh làm sao cho phù hợp thôi, chứ mình không thể nào mình cắt bỏ những cái yếu tố hoặc là những cái thành phần gì đó. Đâu phải là phản ứng hóa học đâu, đâu phải một bài toán đâu. Tôi thích thì tôi cộng trừ một, còn tôi không thích thì thôi. Vậy là nó không phải. Này là xã hội, là con người, cái này là hành vi con người, nên nó rất là quan trọng. Đây là cái căn nguyên của một cái xã hội, nền tảng luôn. Mà phải hiểu cái này thì những cái kia nó mới làm được. Là những cái lý luận rồi này kia đó, khi mà mình áp dụng vô rồi đó là mình mới làm được. Ví như anh truyền đạo đi, ở bên Mỹ anh truyền khác, còn bên Việt Nam anh truyền khác, chứ làm sao giống được. Ở bên Mỹ là anh truyền là theo đạo Thiên Chúa Tin Lành 100%, nghĩa là 100% nguồn gốc. Còn qua bên Việt Nam rồi nó phải bị lem một chút xíu của phần Phật giáo. Nghĩa là ở bên Mỹ người ta đốt đèn cày trắng, phải không? Và người ta dân qua. Còn bên Việt Nam đạo Thiên Chúa là phải đốt nhang. Nó
ăn vô cái chỗ đó đó, tức là nó phải bị lem vô cái tức là nhập gia thì tùy tục. Rồi cái xứ sở người ta quan niệm vậy thì mình tức là ở đây đốt nhang không phải là theo đạo Phật, mà là chỉ có đốt nhang á thì là mới có thể gọi là cái lời mà cầu nguyện của mình nó mới có thể gửi lên tới ông Thiên Chúa, có thể gửi lên tới ông Phật, chứ mình không có nói bằng miệng được. Mà hồi mấy chục ngàn năm nay thì người ta vẫn như vậy, người ta vẫn như vậy thôi, bởi vì mình vô đây là mình phải chịu. Vẫn là đạo Thiên Chúa đấy nhưng mà nó khác nhau hoàn toàn nha. Và tôi biết rằng các anh chị cũng đang muốn điều chỉnh nó theo đạo Thiên Chúa ở bên châu Âu, nhưng mà thực sự là cái đó nó là không thể, cái đó không bao giờ làm được. Thì đây mình đã nói về cái căn nguyên, nghĩa là người phương Tây thì họ duy vật, họ tin vào những cái lý luận xã hội đó. Mấy yêu cầu anh nói đúng thôi, cái lý thuyết của anh, cái lý luận của anh đó, mà cái lập luận của anh chặt chẽ và thuyết phục được người ta thì người ta sẽ nghe. Còn cái lập luận mà của mình mà không hay, không thuyết phục thì người ta sẽ không nghe. Còn người phương Đông thì họ duy vật, họ tin vào số mạng đó đó. Dạ ở đây cho dù ở người bên phương Đông này nó khác ở bên phương Tây cái chỗ, cho dù anh nói đúng người ta cũng chưa chắc gì đã nghe, người ta lại hỏi tới cái nguồn gốc của anh. Nếu mà anh nói tới chuyện chính trị đi, người ta hỏi anh là con cháu của ai, anh được ai ủng hộ không, anh là con cháu của ai, anh lên nói tao mới nghe, cho tự nhiên khơi khơi anh nói ai nghe. Đâu phải như phương Tây. Phương Tây anh là một người bình thường, anh vẫn có thể có những học thuyết mà người ta có thể nghe. Còn phương Đông thì không có được đâu nha. Phương Đông anh làm kiểu đó không ai nghe đâu á. Không phải tôi nói ở đây là cái chuyện của tôi nói mà người ta nghe, nó là có cái nguồn gốc khác nữa. Chứ là hồi video clip trước là tôi đã nói với các anh chị cái nguồn gốc của tôi rồi, nên tôi nói thì chính phủ họ mới gọi là tin tưởng, họ mới nghe. Chứ tự nhiên bây giờ người phương Đông mà các anh chị đâu thể nào các anh chị đem cái lý luận khoa học của phương Tây mà các anh chị áp thẳng vô phương Đông, là cái chuyện đó không bao giờ. Người ta tin rằng ở những dòng họ đế dương đó thì mới làm được đế dương, mới có khả năng làm được chuyện đó, chứ còn những người bình thường sẽ không bao giờ làm được. Cái đó là cái niềm tin, là cái đức tin thôi. Mặc dù chế độ dân chủ, nhưng mà ví như là con của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đi, con cháu của ổng thì mới có khả năng làm được thủ tướng, còn những người bình thường sẽ không làm được. Người ta tin cái chuyện đó. Đó đó, nó khác nhau hoàn toàn. Nó di vật di tâm nó khác nhau như vậy đó. Nó khác nhau, nó dẫn đến là cái sự tin tưởng, cái đức tin ở trong xã hội nó lại khác nhau hoàn toàn. Và cái hành động nó lại khác nhau luôn. Ví như ở Việt Nam đi, các anh chị nghiên cứu một cái lý luận khoa học gì đó mà nghiên cứu tới chính trị đi, các anh chị mà không được ai ủng hộ, thậm chí các anh chị có thể đi tù luôn không chừng nữa. Nếu mà các anh chị xuyên tạc đảng Cộng sản đó. Mà khi người ta hỏi tới các anh chị, một không ai ủng hộ, thứ hai nữa là các anh chị lý luận không đàng hoàng, người ta sẽ cho các anh chị đi tù. Nhiều người bị cái vụ đó lắm rồi. Về đây chống đối đảng Cộng sản đó, khi mà người ta hỏi tới lại không có những cái lập luận rõ ràng đó, là cống hiến cái gì cho xã hội đó, đó là đi tù đó chứ phải chơi. Không ấy thì cũng bị trục xuất ra khỏi nước Việt Nam, chứ đâu phải nước Mỹ. Việt Nam đâu phải nước Mỹ, mà đa phần luôn ở phương Đông, Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc hay là Ấn Độ hay là Trung Quốc đều như vậy. Mà đa phần ở bên phương Đông là họ là dùng cái trường phái gọi là duy tâm, họ tin tưởng vô cái gì đó gọi là nó thiên về phần tâm linh. Ví như bây giờ đi, là tôi làm được cái này đi, thì sau này khi mình cái người mà ra mà nói chuyện á với các anh chị luôn á, là sẽ là con cháu của tôi, nó sẽ làm cái chuyện đó, nó sẽ có uy tín hơn là những người bình thường. Đó, cái đó là gọi trường phái duy tâm. Và tức là cái trường phái đó bên phương Tây vẫn dùng nha các anh chị, chứ không phải không có đâu. Đó mà cái là cái cuộc thi ngày hôm qua tôi nói với các anh chị tại Liên Hợp Quốc đó, mà hai người được điểm cộng đó, ngày hôm qua tôi mới nói cái sọt đó, cái video clip ngày hôm qua đó, là thống trị và bị trị đó, nó có cái phần đó đó. Tức là các anh chị vẫn dùng duy tâm, nhưng mà các anh chị lại cho phép những người duy vật, tức là những người mới nổi, họ tiến lên. Tức là bây giờ là đầu tiên anh nói không ai nghe, thì anh phải chỉnh chu là cái lập luận của anh, cái lý luận của anh để nói cho người ta nghe. Đó, tức là anh phải phấn đấu. Và cái người mà anh đối mặt không phải là những cái người hiện tại, mà là những người trước. Ví như tôi viết cái cuốn
nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới này, cái người tôi đối mặt không phải là các anh chị, không phải là ai trên thế giới này, mà là ông Karl Marx. Tôi phải vượt qua ổng thì cái tiếng nói của tôi nó mới có giá trị. Chứ tôi mà không vượt qua ổng, cái tiếng nói của tôi thua ổng thì ai nghe tôi, trong khi ổng nói người ta còn không nghe, phải không? Tức là cái phần đó, tức là bên phương Tây là vừa duy tâm cũng vừa duy vật, còn bên phương Đông chủ yếu là duy tâm thôi chứ không có duy vật. Đó mà khi một cái xã hội mà phát triển rồi, thế giới mà đại đồng rồi đó, là phải dùng hai thứ, vừa duy tâm vừa duy vật thì xã hội mới phát triển được. Chứ mình không thể nào mà dựa trên cái đức tin là những người con cháu của thủ tướng và con cháu của chủ tịch nước thì sẽ làm được chủ tịch nước. Hoặc là nếu mà không phải như vậy thì là mình đào tạo. Ở bên Việt Nam này người ta đào tạo nha các anh chị, người ta đào tạo những người đó, không? Thậm chí những đứa cộng sản luôn, đa phần đều như vậy, đều đào tạo những người đó. Là tức là con của ông vua thì lên làm vua đó, tức là thừa hưởng cái nền tảng cũ của ông vua để mà lên làm, nếu còn giỏi là lên thôi. Không? Thì nó mất đi cái phần duy vật, nó mất đi cái phần nghiên cứu lập luận xã hội, tức là nó không có cơ hội cho những người khác nghiên cứu. Đạo nghĩa đào tạo là đào tạo, nhưng mà cũng nên để cho người ta duy vật một chút xíu, để nên cho người ta xen chân vô người ta nghiên cứu. Không? Người ta có ý kiến gì những cái trường phái chính trị khác nhau, rồi từ từ rồi mới học hỏi mới tiến bộ được. Chứ chủ yếu mà duy vật không là nó cũng không hay đó. Thì cái phần này phương Đông thì đa phần là dở hơn phương Tây. Phương Tây họ dùng luôn cả hai thứ, còn phương Đông thì chỉ dùng có một thứ thôi. Người phương Đông đa phần là họ bảo thủ, và cái sự mà gọi là ích kỷ của họ nó nhiều hơn là người phương Tây. Người phương Tây họ xài tiền nhiều, họ làm việc nhiều và họ kiếm tiền cũng nhiều. Còn người phương Đông thì ngược lại, họ xài tiền ít, họ làm việc ít và họ kiếm tiền cũng ít. Cái này là rõ ràng nha các anh chị. Khi mà các anh chị muốn cải tổ một cái xã hội, cho dù xã hội nào tôi không cần biết, nhưng mà các anh chị phải hiểu rõ cái căn nguyên của cái xã hội đó. Cái xã hội đó đang hướng về cái trường phái nào, và đã có thay đổi cái trường phái đó hay chưa. Mà nếu chưa thay đổi thì cái việc đầu tiên mà mình làm đó là mình phải đa dạng hóa cái trường phái đó đi. Cái trường phái duy tâm và duy vật đó, mình đa dạng hóa đó đi. Rồi chính từ cái chỗ đa dạng hóa nó bắt nguồn cho những dự án nghiên cứu. Mà một khi nó đã bắt nguồn cho những dự án nghiên cứu rồi thì xã hội đó sẽ phát triển sớm muộn thôi. Đầu tiên cái việc này là việc đầu tiên khi mà mình bắt đầu cải tổ một xã hội. Duy tâm và duy vật, nó phải rõ ràng ra mới được nha. Mình phải hiểu rõ cái vấn đề này thì mình mới có thể gọi là cải tổ được cái xã hội của mình. Còn nếu không có, mình cứ đi cái lang bang thôi, mình không thể nào mà cải tổ được. Tại vì mình trị không có đúng bệnh, mình không hiểu nữa làm sao mình cải tổ. Mình không biết văn mình nó đang hướng về đâu, rồi mình ngồi trên đó rồi mình cải tổ cái gì bây giờ đây, phải không? Phải rõ ràng cái chuyện đó. Nghĩa là khi mà mình bắt đầu mình đa dạng quá rồi đó, là lúc đó là lúc phát triển đó. Là lúc đó sẽ có những dự án nghiên cứu họ này nè và phát triển vậy thôi. Cái sự phát triển ở đây là nó không phải là phát triển là đạp đổ hoặc là đánh chiếm hoặc xâm lược này. Cái sự phát triển ở đây, thế giới đại đồng nó không phải là như vậy, mà là nó đa dạng hóa. Cái mô hình đi sau nó sẽ củng cố, nó sẽ khắc phục những cái nhược điểm của những cái mô hình đi trước. Ví như cái mô hình chủ nghĩa xã hội mới của tôi nè, nó sẽ khắc phục được cái nhược điểm mà cái mô hình chủ nghĩa xã hội của ông Karl Marx đó. Hồi đó ông dựng ra mà ông chưa có thành công được. Bây giờ tôi khắc phục những cái nhược điểm đó để mà tôi đưa thế giới đi lên đại đồng. Đó. Tức là cái mô hình đi sau nó khắc phục cái nhược điểm của mô hình đi trước. Vì vậy xã hội luôn tiến lên, xã hội luôn tân thời ở cái chỗ đó. Cái đó người ta gọi là phát triển. Chứ phát triển ở đây mình không phải nói là mình lên đó rồi những người mà người ta nghiên cứu xong rồi người ta đạp đổ những người có gốc, hoặc người ta là lật đổ chính quyền, thì nó chưa chính xác cái chỗ đó. Mà phải gọi là nó khắc phục những cái nhược điểm của mô hình đi trước. Và các anh chị nên nhớ rằng những cái người không có gốc rác, tức là cái nguồn gốc, giống như cuộc thi ngày hôm qua tôi nói với các anh chị nè, trong cái video clip trước đó, là những người mà có gốc gác là họ sẽ được cái điểm cộng, còn những người không có là họ buộc lòng họ phải tự thân vận động.
Và cái người mà họ đấu không phải là những người tham gia cuộc thi cùng với họ, mà là những người đi trước họ. Ví như cái người mà bây giờ tôi đấu không phải là các anh chị, không phải là ai trên thế giới này, mà chính là ông Karl Marx. Tôi phải qua được ổng. Không, mà các anh chị nghĩ là 100 năm nay có ai qua được ông Karl Marx đâu. Chưa có từng ai làm chuyện đó. Thì chuyện đó nó phải khó chứ làm sao. Ví như bây giờ tôi đang đấu với con của ông Karl Marx đi, thì tôi đâu phải đấu với con ổng đâu, mà tôi đấu với ổng. Tại vì tôi phải vượt qua cái đế của ổng thì tôi mới thắng được con ổng. Phải không? Cái này là mình phải rõ ràng nha. Tức là một khi mình đa dạng quá duy tâm và duy vật, là xã hội nó sẽ phát triển, sẽ nảy sinh ra những cái bậc gọi là kỳ tài. Họ sẽ phấn đấu gấp đôi gấp ba là người bình thường để họ vượt qua được những cái bóng. Ví như sau này có ai đấu với con tôi đi, là phải qua được tôi. Mặc dù lúc đó tôi không biết tôi bao nhiêu tuổi, hoặc già còn sống hoặc đã chết vậy đó, nhưng mà phải qua được tôi thì mới hại được con tôi. Giống vậy đó. Mà nếu mà qua được tôi thì cái người đó chắc cũng dữ tợn lắm rồi. Người đó chắc thay đổi thế giới thêm một lần nữa. Tức là ở đây mình đa dạng quá cái duy tâm và duy vật. Vì sao ở Việt Nam tôi lại yêu cầu chính phủ là mình đốt nhang ít thôi, mình hạn chế đốt nhang. Và mình lại du nhập của phương Tây là mình bắt đầu mình tiến hành văn hoa, văn bông văn hoa, tức là mình đốt nhang ít thôi. Tại vì sao? Tại vì chỉ khi mình du nhập người khác, mình đa dạng quá nó đi, mình đa dạng quá lên đi, thì chính từ cái chỗ đa dạng quá đó nó mới phát triển, nó mới tăng thời lên được. Tại vì nó sẽ có những cái nghiên cứu mới, những cái nghiên cứu đi sau. Cái nghiên cứu như bây giờ tôi đang nghiên cứu đây, tôi khắc phục được cái nhược điểm của ông Karl Marx này. Rồi mai mốt sẽ có cái người khác họ nghiên cứu, họ khắc phục được cái nhược điểm mà cái mô hình tôi đang xây đây. Sẽ có người khác làm chuyện đó. Chính từ cái chỗ đa dạng quá đó, nó sẽ kéo được những cái nghiên cứu mới, nó tạo điều kiện cho người ta nghiên cứu. Chứ nếu mà không đa dạng quá là không có cái gì. Thì cái đó là lý do tại sao tôi mới gọi là mở cửa, là mới gọi là phát triển. Chứ bế quan thì thông thường bế tắc là nghèo, là mất nước như chơi. Chỉ có mở cửa mới phát triển được thôi. Mặc dù có đôi chút cạnh tranh, nhưng mà xã hội luôn có người tài, xã hội nào cũng vậy. Có thể là mình không bằng những người đi trước, hoặc là có thể mình hơn những người đi trước. Ví như tôi với ông Hồ Chí Minh bây giờ đây, ổng chỉ là ở Việt Nam thôi, bây giờ tôi ra tới quốc tế rồi, là tôi có thể tạm gọi là tôi hơn ổng rồi. Ở đây là mình nói hơn theo cái tầm gọi là lý thuyết thôi, chứ còn ai đâu mà đem đi so sánh cái công trạng hoặc là cái danh vọng của ai bự hơn ai. Thì lúc khi mà mình lên cái đỉnh đó rồi đó, mình cũng chẳng cần phải so sánh cái chuyện đó. Nhưng mà mình hơn ở đây là dạng lý thuyết thôi, tức là ở trong nước tôi ra quốc tế vậy đó. Tức là những người đi sau họ luôn giỏi hơn những người đi trước, luôn luôn là như vậy. Chứ không thể nào mà những người đi sau mà họ dở hơn những người đi trước á, thì cái học thuyết của họ sẽ không tồn tại đâu. Họ nói không ai nghe đâu. Mà một khi họ nói mà người ta nghe rồi đó, là chắc chắn là cái học thuyết của họ đó là phải rất là tân thời luôn, phải khắc phục hết toàn bộ những nhược điểm của những người đi trước. Đó là lý do tại sao mình lại đa dạng quá duy tâm và duy vật. Ở bên phương Tây á, thì họ tin á, vào Thiên Chúa. Còn ở bên phương Đông á, thì họ lại tin vào ông Phật. Mà chủ yếu ở đây á, là phương Đông còn chơi bùa nha các anh chị. Họ chơi bùa để họ biết trước tương lai nha. Cái đó nó rất là chính xác luôn đó, chứ không phải chơi đâu. Còn phương Tây họ không biết cái đó đâu. Họ dùng cái gọi là khoa học công nghệ để mà tạo dựng tương lai. Nó khác nhau. Bây giờ tôi đang nó nói là sâu vô trong cái vấn đề luôn rồi đó. Phương Tây á, là họ dùng khoa học công nghệ để mà xây dựng tương lai, để mà đặt nền móng cho tương lai. Còn phương Đông á, là họ dùng bùa, họ chơi bùa, họ bấm ngón tay gì nè, nó là họ biết được cái tương lai nó sẽ xảy ra như thế nào. Nhưng mà cái đó nó không có tạo ra được cái gọi là cái sản phẩm, hay là nó không có tạo ra được một cái vật chất gì hết. Nó không có tạo ra được một cái lý lượng, một cái cơ sở khoa học gì hết. Không có lý thuyết gì đó. Và cái đó chỉ là bấm tay như vậy thôi là xong. Mặc dù họ biết trước tương lai đó, nhưng mà họ không có tạo ra được cái gì hết. Vì vậy bây giờ mới mở ra thêm một cái gọi là duy tâm và duy vật song hành. Lại sẽ có những người ngồi đó bấm tay, và có những người như tôi nè, ngồi đây để mà nghiên cứu phát triển. Thì hai cái nó mới gộp lại mới gọi là phát triển được. Còn bên các anh chị là vẫn xài duy tâm duy vật nha. Bên phương Tây họ vẫn xài, nhưng mà họ không chơi bùa như Việt Nam thôi, không chơi bùa như bên phương Đông.
họ vẫn xài duy tâm, tức là họ vẫn tin vào những cái dòng dõi mà gọi là có cống hiến đó, thì sẽ có những nhân tài. Họ vẫn tin, tất cả mọi người đều tin vào chuyện đó. Còn cái chuyện mà có mở cửa cho người ta nghiên cứu phát triển hay không, có tạo điều kiện cho người ta nghiên cứu phát triển hay không, lại là cái chuyện khác. Nhưng mà bên phương Tây họ cho phép làm chuyện đó. Còn bên phương Đông thì hên xui, tôi chưa thấy. Mà tôi chưa thấy nghĩa là không có. Tức là nghiên cứu ở đây không phải là nghiên cứu khoa học, mà là nghiên cứu chính trị, cải tổ xã hội. Đó, mấy cái phần nhạy cảm đó. Chứ đâu phải là nghiên cứu khoa học, một cái dự án bé nhỏ làm ra cái điện thoại thì nhầm gì. Mà là nghiên cứu chính trị, cải tổ nhà đất nước đó, cải tổ xã hội, nó ăn vô cái chỗ đó đó. Ở người phương Đông á, thì họ quan tâm tới cái chuyện đó là gọi là sống là phải hiền từ như là đạo Phật đó. Thứ hai họ quan tâm tới cái chuyện tích đức cho con cháu đời sau. Và thứ ba là họ quan tâm tới cái chuyện mà sau khi qua đời rồi nó như thế nào. Còn người phương Tây họ không quan tâm cái chuyện đó. Họ quan tâm tới cái thực tế của mình, thực tế như vậy đó, rồi cái lý luận của họ là cái gì. Còn mà khi họ chết rồi họ cũng chôn giống như người Việt Nam thôi. Nhưng mà cái mảnh đất mà họ chôn, cái nghĩa địa của họ đó là chỉ toàn là cây thánh giá thôi, chứ không có mã đất mã đá như Việt Nam lởm chởm. Như người phương Đông thì xây lởm chởm. Ông nào mà nhà giàu xây cái mã cho thiệt bự, còn ông nào nhà nghèo thì xây cái mã nhỏ nhỏ. Còn ông nào mà nghèo nữa thì mã đất. Còn bên phương Tây người ta là nguyên cái chỗ đó như cái công viên vậy đó, nó bằng tháng như trồng cỏ lên, rồi đó có mấy cái thánh giá gầm lên gió đó là xong. Cái đó gọi là nghĩa địa, là cái cách người ta sẽ chăm sóc cũng khác. Nghĩa là khi mà chết rồi đó, là người ta cho trở về dưới đất, là không có liên kết, không có dính dấp gì trơn. Nghĩa là không nắm níu lại, là người phương Tây nha. Còn người phương Đông đó, là chết rồi phải không, họ xây cái hộp, họ bỏ cái hòm vô đó, xong họ đổ bê tông, nghĩa là còn nắm níu nha, nghĩa là chưa cho trở về vậy đó. Mà xây cái mã cho thiệt là bự đó. Đó là làm theo bên Tàu, mà bên Trung Quốc đó là đa phần là như vậy. Họ sống có thể là nghèo đó thiệt, nhưng mà chắc là phải xây cái mã cho bự. Thì người phương Đông người ta quan tâm cái chuyện gì đó nó gọi là nó phi thực tế. Còn người phương Tây là người ta quan tâm cái chuyện gì đó nó thực tế với cuộc sống của người ta, mà một khi chết rồi là kể như xong, là trở về dưới đất, không có nắm níu, là ra cái nghĩa địa phẳng trang vậy đó, là không có dính dấp gì hết trơn đó, là chỉ để đó thôi. Thậm chí những cây thánh giá còn không khắc tên nữa đó, để gì đó rồi đó. Rồi ai nhớ tới ở bên phương Tây họ vẫn có đám giỗ nha. Cái đó người ta gọi là death anniversary, tức là cái kỷ niệm cái ngày qua đời của cái người chết. Mà ở bên Việt Nam người ta gọi là đám giỗ. Bên phương Tây người ta kỷ niệm, cái đó gọi là cái lễ kỷ niệm của người ta, là gia đình bà con dòng họ ai thích cứ tới rồi dùng một bữa cơm là xong. Chứ cái ngày mà kỷ niệm người ta chết có gì vui vẻ mà kéo cho đâu. Có gì vui vẻ mà làm tiệc tùng cho hoành tráng, đâu có gì đâu vui vẻ. Phương Tây thì họ ngày sinh mới là ngày quan trọng. Họ sinh nhật là làm là bá chén một chén luôn, kể như là đãi khách ầm ầm. Còn cái ngày chết kỷ niệm cái ngày chết, tức là cũng có kỷ niệm, cũng có đám giỗ giống như Việt Nam, nhưng mà họ rất là ít người. Không, họ chỉ dạy người bạn thôi, ai nhớ tới thôi, họ không mời ai hết. Còn ở bên phương Đông khác nha, sinh nhật thì họ không tổ chức. Ví như tôi đây 29 năm đi, có tổ chức sinh nhật lần nào. Toàn là bạn tôi lâu lâu nó ngủ uống cà phê thôi, nó nhớ thì nó ngủ uống cà phê thôi, chứ tôi có tổ chức đâu. Giống vậy đó. Sinh nhật thì ít khi tổ chức, nhưng mà cái ngày đám giỗ đó, cái ngày death anniversary đó, là lại ầm ầm đó. Thậm chí mời nhạc sống lại hát với y đùng luôn, đãi thì mấy chục mâm giống vậy đó, là cả mấy trăm người đó. Là họ khác, họ quan tâm cái gì đó nó siêu thực. Người phương Đông tức là ở đây mình nói, vì cái đó là mình nói tới cái phần văn hóa rồi, nên là chắc là tôi phải kéo dài thêm một cái video clip nữa, chứ cái video clip này thì nó cũng 25 phút rồi, thì tôi gắng nói thêm chút nữa đi. Tức là người phương Đông họ quan tâm cái gì đó nó siêu thực, nghĩa là chết rồi họ còn cầu mong lên thiên đàng hay là xuống địa ngục. Người phương Tây họ vẫn quan tâm cái chuyện đó chứ không phải không, nhưng mà họ không có đặt nặng cái vấn đề đó. Họ không có đặt nặng cái vấn đề đó, nếu mà lên cũng được, xuống cũng được
Thấy không? Ý là mình thấy cái cách mà người ta làm nghĩa địa thôi nó cũng khác, tức là một khi chết rồi người ta cho về với đất, ta ra đó không xây mã mồ gì hết trơn, thẳng trang như cái sân banh vậy là xong rồi đó, cắm mấy cây thánh giá. Còn ra cái nghĩa địa của Việt Nam á, tôi nói thiệt luôn chứ ông nào mà thấy cái mã bự là biết nhà ông đó chắc giàu. Họ quan tâm tôi nhiều khi nữa đó, mình cuộc đời con người ta chết là hết, mà mình lại quan tâm làm chi cái chuyện mã bự hay mã nhỏ. Thậm chí gia đình tôi luôn đi, bà cóc của tôi nè đó, như là ông của tôi nè, cũng có mấy người đó, người ta chết xong rồi thiêu rồi đem vô chùa, khỏi chôn luôn, tốn đất. Mà tôi thấy như vậy nó lại rất chi là phù hợp. Tôi lại thích cái ví dụ mà của những người Campuchia đó, họ chết là họ thiêu, nghĩa là họ về với đất chứ họ không quan tâm mấy chuyện khác nữa. Còn ở bên đây á, người ta làm đám giỗ á, thì ì đùng, còn bên phương Tây họ làm đám giỗ là một cái bữa cơm vô cùng thân mật, chỉ có vài người thôi, thậm chí là gia đình thôi là xong. Chứ cái ngày người ta chết mà có cái gì vui mà phải làm cho ì đùng. Cái ngày người ta sinh không quan tâm, mà cái ngày người ta chết quan tâm là cái gì. Nhiều khi mình không hiểu luôn, mình phải hỏi một câu, bộ cái ngày này người ta chết bộ vui lắm hay gì mà kéo nhau ì đùng rồi đó. Vậy sao cái ngày người ta sinh ra mà không vui, mà cái ngày người ta chết mà vui, giống như mừng người trời ơi thằng đó nó chết rồi ta mừng quá giống vậy. Nhiều khi mình thấy cũng mắc cỡ nó ngược đời hơn người ta. Còn cái chuyện mà đốt nhang hay văn hóa là ở đây là mình đa dạng quá thôi, còn cái chuyện mà mình kỷ niệm cái lễ kỷ niệm ở đây là mình ngược đời hơn phương Tây. Không, phương Đông mình làm ngược bên kia. Thì đó các anh chị đó, chỉ có hai cái chuyện đó thôi là phương Đông làm ngược hơn người ta. Ở đây là tôi nói về cái căn nguyên của xã hội, nghĩa là khi mà dịch ra rồi các anh chị sẽ hiểu về phương Đông và phương Tây. Còn các anh chị muốn điều chỉnh thế nào đó là tùy các anh chị cầm quyền. Thì thôi để tôi quay video clip kế tiếp, cái này cũng 26-27 phút rồi. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.